Sen Long, một cung là Sen Long vừa phải nằm xuống. Nhà Sen Long mình dự đoán ở vị trí 10 giờ, khi mà hướng đi quân của Sen Long là từ hướng đấy ra và gặp nhà Sen Long. Tên này vẫn tập trung trong tên điều là to này, còn một tên kia đang đi bóc máy, đi vòng máy gỗ. Nhà Sen Long xấu lắm nhá, đánh theo kiểu công rồi. Sen Long đánh theo kiểu công A rồi. Hồng Anh có thủ dẻo trận này. Vâng, nhà Sen Long đang đánh theo kiểu bo nhỏ này, CBM kiểu này là chắc chắn thế nhà liều tiêu, chắc chắn thế nhà liều tiêu rồi. Vâng, một tên vào ruộng chính và muốn đi sâu hơn, có được không? Sen Long đang về E, tiếp tục là một tên về E đến từ Sen Long. Tên này vâng, Sen Long đang về E được nhưng vâng, vẫn chui được vào, vẫn chui được vào và cố gắng dẻo về E ngược lại chặn cung là Sen Long. Rồi, vẫn đang có 4 cung là ở nhà. Và ở nhà Hồng Anh cũng đã bị đọt vào. Ai nhiều tay hơn trong thế trận này đây? Ai là người nhiều tay hơn? Một tình huống cắm ship luôn. Và tên ở nhà phải dẻo và kéo tên quân ở mặt vâng, đứng quân kia về. Vẫn đang sống một con cung đờ. Và tên này bắt chọn tên quân này không? Không có đường ra nhá. Lên nhớ tên này không có đường ra đâu. Vâng, về E đuổi theo về E không? Một tên góc rất hẹp thôi, không có đường ra. Nhưng đang dường như không có đạo à? Và một cung đờ, hai cung đờ vẫn đang sống sót tại nhà Sen Long, bình tĩnh, tự tin và chiến thắng. Nâng cấp chặt của 2, dân đang đứng chơi. Cơ cấu mặt này nữa là kín nhưng vâng, Long Đầu Lợn đang quay cho Hồng Anh tương đối chóng mặt. Tên quân kia, đội bạn đang ở phía dưới dốc và chúng ta hoàn toàn đấu được. Tham ai là 55/64. Sau những tên quân này thì mình nghĩ rằng cũng chỉ là cân thôi. Hai tên quân va đập vào nhau và Sen Long mất đi 2 cung đờ. Một cung nữa phải nằm xuống. Nhưng bây giờ Sen Long đang ốp lên nhà BA của game thủ Hồng Anh. Hồng Anh đen e để thủ tên này. Bây giờ thì Sen Long đang rất nhiều tay, rất nhiều tay. Móc máy ruộng chính nhà cái thủ Hồng Anh. Hồng Anh đang phải đứng dốc. Tham ai là 54/68. Kìa, gặp quân kìa, bãi gỗ dưới. Đội bạn đứng sau rừng cực kỳ khó chịu, cực kỳ khó chịu. Và Long đang công quá hay trong trận này. Chưa bo hết, chưa bo hết kìa, chưa bo hết tờ này. Và vào nhà Sen Long với tầm khoảng 15 cung đờ. Liên tiếp công lên hai mặt, bắn dần bắn quân. Tên quân trên mặt nhà BA đấu luôn không? Quyết định là đấu luôn. Ăn được nhiều dân ở nhà mình nhá, ở nhà mình đang bị đòn một tên quân vào. Để ý điều quân, để ý những điều quân đi nào. Và Sen Long thì đang rất để ý trong những tên quân của mình. Tham ai tụt xuống còn 49 đến từ Hồng Anh thôi. Long đang rất nhiều quân. Hồng Anh thì đang mất cực kỳ nhiều tay trong những dân thủ nhà của mình. Vẩy E từ này. Vâng, cảm giác Long thủ nhà thực sự là dẻo. Anh đứng những tên quân nó thực sự là thông minh, bắt toàn bộ những đường đi quân của Hồng Anh. Hồng Anh tham ai tụt xuống còn 52. Ở những con cung R nhỏ này bây giờ thì nó không quá là vấn đề đến với Sen Long nữa rồi. Hồng Anh vẫn đang sóc đều được 5A. Thì vấn đề là từ bây giờ thì Hồng Anh để mất quá nhiều quân và Sen Long sẽ ốp ngược lên nhà BA Hồng Anh ngay.